luôn. Xê cô. Hôm nay chúng ta lại gặp với 5 nhân vật này, không biết bọn họ có gì đây. Hey da, ủa, Nobita, Doremon, các cậu kêu bọn tớ ra khoe cái gì mà. Đúng rồi đó, khoe cái gì lấy cho tớ xem đi. Mau lên đi, tớ thèm quá. Ok, khó nghe đây. Chèn chèn chèn, đây. Chèn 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 chèn. Chèn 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 chèn. Ây da, trời ơi, cái gì bự quá làm tụi tớ té luôn nè. Trời ơi, cái gì bự quá vậy? Wow, bự quá. Đứng xích ra xem coi, ngắm coi. Wow. À, Doremon xin hẹn với các bạn, đây là cái món đồ chơi xe siêu địa hình MC Queen. Đó, đẹp lắm. Tớ và Nobita mới mua về đó. Wow, đẹp lắm nè. Wow, đẩy qua. Đó, có thể chạy được nhiều địa hình luôn. Tiếp nè. Wow, nó còn một chiếc màu xanh nữa mà bọn tớ không có đủ tiền mua. Chơi tiếp thôi. Đó, bây giờ tụi ta sẽ bóc nó ra. Các bạn cùng chơi chung nha. Ok, thích rồi đó. Vui đó nha. Được, đó việc cho vụ này. Ok, tháo nha. Tiền tiền tiền. Xe siêu vượt mọi địa hình. 9 cái bánh xe. 3 bánh xe là 6 bánh xe. Này 6 cái là 12 cái bánh xe luôn. Wow, xe siêu địa hình luôn. Đã chưa? Wow. Yeah, đã quá à mọi người ơi. Wow. Đó, xe này chạy pin luôn. Bỏ pin vào mình có thể chạy rồi. Wow, giờ mình lắp pin vào. Wow, chạy luôn rồi. Qua dữ quá, này gắn cái này vô đã. Cứng quá. Ui da. Đó, wow. Đẹp chưa? Bây giờ mình hãy mở lên cho nó chạy nha. Ui da. Trời ơi, chạy dữ vậy. Oh my god. Ây da, không mọi người luôn rồi. Ui da. Trời ơi. Nó dữ quá các bạn ơi. Trời ơi. Oh my god. Rồi sẽ cho nó vô cái hộp. Cho nó chạy trong cái hộp. Đây. Ghê quá, chạy tùm lum luôn. Trời ơi, ghê thiệt. Wow, nhảy nè. Ui da, đá luôn tiền rồi. Ui da, té luôn Doremon xuống cao luôn rồi. Trời ơi, xe này nó phá hoại dữ quá à. Nó chạy dữ quá các bạn ơi. Trời ơi, nó chạy ghê thiệt. Té mọi người luôn rồi. Trời ơi, chạy luôn lộn dưới đất luôn. Trời ơi. Ui da, ui da, trời ơi, mọi người có sao không? Ui da, té đau quá. Cứu bọn tớ với. Ây da, trời ơi, tớ bị thương rồi. Trời ơi, mọi người sao vậy? Mình phải gọi điện thoại cho cứu thương tới thôi. Ôi da. Alo, hãy bệnh viện ôm cho tôi mấy chiếc xe cứu thương tới cứu mọi người đi. Mọi người bị té rồi, đau quá. Bị xe tông. Trời ơi, bị xe phá hoại. Thằng đâu em bị thương đâu. Wow, ca này nghiêm trọng quá, dùng bộ đàm thôi. Alo, mau đưa trực thăng tới cứu tụi tôi coi, mau đưa trực thăng tới cứu tụi tôi, mau lên. Rồi cho em mấy chiếc cảnh sát tới bắt xe đi lại, mau lên. Tai nạn rất là nghiêm trọng, báo cáo. Mọi người mau lên xe, tôi sẽ đưa mọi người đi. Chèn.
Còn hai người nữa. Nè, Nobita đâu? Cứu mình mau lên, mình đâu á. Ui da, mình gãy tay luôn rồi. Đứt cái tay ra luôn rồi nè. Mình bó đỡ lại nha. Vô bệnh viện sẽ nối lại cho. Ôi ơi. Xe cô lên xe. Đấy, mau lên. Rồi, Doremon đi luôn đi. Doremon vô chị Hương nè, chị chắc chạy rồi. Doremon lên luôn. Thôi là Doremon là mèo máy á, bằng máy cho nên là không sao. Nếu không là sẽ bị thương giống tụi Doremon, Nobita, Suka luôn rồi. Rồi hên quá. Rồi đi thôi nào, Doremon. Ui da, đau quá. Mau lên, cho tôi một chiếc trực thăng cứu hộ lên. Cứu hộ tới đây, trực thăng cứu hộ tới đây, trực thăng cứu hộ tới đây. Đâu có tai nạn đâu. Đây này trực thăng ơi, đây nè, xuống đây mau lên, bắt xuống đây. Rồi tôi đưa mọi người đây. Xong mọi người. Người thứ hai. Người thứ ba. Người thứ tư. Người thứ năm. Rồi trực thăng khởi động đi đi. Các báo cho chúng tôi chiếc. Cảnh sát đâu mới đến đây hiện trường mới lên, bắt xe lại. Hey, đâu, xe điên đâu? Đâu kia kìa. Oh my god. Bắt lại. Bắt lại, đứng lại. Rồi, để bánh xe mưa rồi, ui da đâu rồi? Chạy dữ quá. Ui da, banh luôn rồi. Nó bị lật nữa rồi, chạy hết được rồi. Yeah, bắt lại thôi. Bắt công tắc. Bắt anh về đầu cảnh sát. Phá hoại quá trời ơi. Xe cảnh sát mà bị banh chành luôn. Nó tông cảnh sát banh chành luôn. Ôi da mọi người ơi, dậy đi. Wow, cũng may trực thăng mới thả xe cứu thương tới kịp thời đó. Nếu không chúng mình đã bị toi rồi. Trời ơi, lần sau cậu đừng có mua đồ chơi đó nữa nha. Trời, đồ chơi gì mà ghê quá Nobita ơi. Đã biết rồi cho em, có xin lỗi mọi người. Trời ơi, tớ chưa tìm hiểu kỹ mà tớ đi mua món đồ chơi đó. Xe đó điên quá, nó chạy dữ quá à. Trời ơi, xem tí nữa tiêu đời của mình rồi. Thôi cái gì qua rồi cho nó qua đi. Trời ơi, lần sau mình kiếm mình chơi khác nha, cho các bạn xem nữa. Trời ơi. Và các bạn ơi, video này đã hết rồi. Rồi mọi người Nobita, Seiko, Chien, Nobita, Doremon, Suka đã bị nhầm lẫn rồi. Chiếc xe điên đó nó phá hoại quá, mọi người xem thấy nữa là tiêu đời rồi. Cũng may là có những anh Lego cứu hộ tới kịp thời, ngăn chặn xe điên đó. Và các bạn ơi, các bạn thấy video này hay thì bấm like, share và đăng ký kênh Cu Lì TV. Cu Lì cảm ơn các